three virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì đức Phật ôi cập nhật thiết chúng sanh, tình duyên diệu ảo thương nhau đau ngỡ mùng, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạp là tất chứa vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sananto Suche Doye Erlahadi San Miao Samputosye. Nam mô Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu sheng sheng she wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian we de shou qu yan jie Ru Lai Che Shi Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, all good no advisors of Mitofo. 诸佛菩萨六祖是父上人，下面你各位善知识弥陀佛。chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa thượng Thiên Hóa, sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the 10th of June, 2012. We are gathered in Rosemead, California, to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 172. Do you prefer Chinese or Chinese? Okay. Yeah, okay. We speak several languages. So Danny, if you could use a microphone or something, would be... No? No slow? Then why don't you sit together, then you can translate privately for them. Yeah. Danny 他会翻译给你 那可以 But you have to be together. Is that okay? You got to sit a bit closer. No, he too slow. Yeah, he'll go ahead. You know, sit a little bit closer. Move up so that he can. Yeah. Please. I think you have a question. So far, in this Vajra Sutra here, there are many sections, over 30 sections, over 33 sections, and we are in section number 5. Kinh Kim Cang này có có hơn 33 cái phần luôn, rồi mình tới phần số 5. So this fifth section here is the thus principle of genuine seeing. Cái này là cái chân lý của cái như, chân lý của như về cái nhìn chân thật. The Buddha said to Subhuti,
all with marks is empty and false. If you can see all marks as no marks, then you can see the Tathagata. 佛告须菩提，凡所有相，皆是虚妄。若见诸相非相，则见如来. Phật bảo tu Bồ Đề, bất cứ gì có tướng đều là hư huyễn. Nếu nhìn các tướng là phi tướng, tức có thể thấy Như Lai. This pertains to our perceptions. Dạng về cái phần tri giác của chúng ta. Okay. We are constantly bombarded with images, sounds, data from the external world. Chúng ta đó là thường xuyên thâu thập hết tất cả những cái dữ kiện từ cái thế giới bên ngoài đi vào. And all the things we perceive are called marks. Tất cả cái gì mà quý vị có thể nhận thấy được đều gọi là tướng. Okay? Whatever your mind can conjure up, it basically has marks. Tất cả những cái gì mà tâm tư quý vị mà nhận thấy được đều gọi là có tướng. Okay. And basically all marks are empty. This is the essence of the Vajra Sutra. Là cái này là cái tinh hoa của cái kinh Kim Cang này. Anything with marks is empty. Tất cả cái gì có tướng đều là không. Okay. What does it mean? It says everything that has form and appearance is false. Có nghĩa là những cái gì cái vị mình thấy có sắc và có cái hình dáng đều là giả cả. Okay. Can you tell me, John, anything that you know of that has no form and no appearance? That's too clever, John. That's too clever. Thầy hỏi một cái người học trò là ông có thể nghĩ cái gì mà có tướng mà có hình dáng được không? Ông nói nếu mà nghĩ được á là cũng là giả luôn nữa. Precisely. Anything that can mind, I just said, anything your mind can conceive of has marks. Tất cả cái gì mà cái tâm quý vị có thể suy nghĩ ra đều có tướng hết. And that is all false. Đều là giả hết. So what does it mean? It means that we are constantly thinking of false things all day long. Nói cách khác, tâm chúng ta nó đang suy nghĩ về cái chuyện giả không mỗi ngày. Ain't that scary, huh, Roberta? This is what we do. We think about nonsense. Nói cách khác, nghĩ. If you think, then you're thinking nonsense. It's nonsense. Nói cách khác, suy nghĩ là nó đều là giả tạo. Why can't you stop thinking? Tại sao quý vị ngừng suy nghĩ được? Why won't you stop thinking? Because you can't. Quý vị không có ngừng suy nghĩ được tại vì quý vị không thể nào ngừng suy nghĩ được. Okay? Since we cannot stop thinking about the false, then we believe in the false. Nếu quý vị không thể ngừng suy nghĩ về cái chuyện giả, thì quý vị tin vào cái chuyện giả. Am I correct? The more you think about it, the more you believe it, the more it becomes true to you. Càng suy nghĩ thì càng thấy nó là thực tế. Yes or no? Okay? That's why the world we perceive is so real to us. Bởi vậy,
cái gì, cái thế giới chúng ta đang ở, chúng ta thấy xung quanh nó có vẻ như nó rất là thật chứ đối với chúng ta. Okay, that's why the Buddhism is so difficult to explain to all of you. Bây giờ cái Phật giáo nó khó mà dạy quý vị hiểu lắm, tại vì because you're so attached to all these marks, tại vì quý vị chấp tướng quá này. Okay, any questions about that? Yes, Vicky. Well, I wanted to say that it's also very, if you really are trying to follow what you've been teaching, it's hard when we have a family or our spouses expect us to do certain things because that's what you're supposed to be doing as far as, I don't know, just general things, watching movies, doing a lot of things that take up your mental activity, and maybe in some ways you don't want to do the same things or watch the same movies or whatever that maybe before you were so readily did. Right. So it's a little, you're trying to follow through with all the normal things everyone else does, but also you have to, how do you balance that? How do you balance that? Yeah. Okay, the question is you're asking is actually, you're saying, so what can we do about it? If everything we perceive is false, then what are we to do? Right? Yeah. What am I supposed to do besides killing myself? Well, I don't think we can do that, right? That's not a choice. Làm sao bây giờ? Bây giờ mình biết nếu tất cả cái gì chúng ta thấy, nhận thức, nhận được á, đều là giả, thì mình làm gì bây giờ? What to do? What's wrong with it? So what if it's false? Have you thought about it? Of course you've thought about it. So what if it's false? Nếu nó giả sao? What's the big deal? Please tell me, what's the big deal? I live in the false. So what? Mình sống trong cái giả. So now you tell me I live in the false. So what? Text. What's the big deal? I love it. I love it. Right? Admit it. You like it, don't you, Roberta, that you're living in the false? What choices do you have? I'm used to it. What else do I know? Yeah. I get used to it. It grows on you. Mình sống trong cái giả như là mình quen rồi. Mình bắt đầu thích nữa, phải không Quang Ngân? Thích thí mồ. Thích giả thí mồ. We love the false. I see nothing wrong with the false. Why are you so pessimistic? Vicky, why are you so pessimistic? What's wrong with the false? So I live in the false. Just like the lotus flower growing up in the mud. So what? Well, I think the problem is that the less attached you are to the false, the less it means anything. The less it means. If you entertain, if you live in the false all the time, and then you start studying more about Buddha and becoming less attached and all those sort of things, then you are less attached to the false, correct? You hope that's what you're striving for, is to become attached. Become detached from the false. That's the goal, correct? I believe. Am I right or am I wrong? Are you sure now? I think that's what we're supposed to be doing. But the thing is that if you're going that road and you are sincere in becoming less attached, we still have to somehow participate in those things because that's what our family does. Or that's how we all spend time together. Or that's, We're here. So how do you compromise? How do you do it? It's a tough topic to talk about, isn't it? Thấy chuyện nó khó. I can't even get the words out. This is why none of the monks wants to talk about this.
He says, you live in the false. He says, so what? That's my first reaction. So what? So what I live in the false? Cái này khó nói lắm. Tại vì mình nói cái chuyện này sao mà đề cập nó bây giờ. Nhưng nói là thầy nói là quý vị sống trong cái giả, thì quý vị trả lời ngay tức giả thì giả, sao có gì tai hại đâu. Tôi quen rồi. Yes, text. So, you could say that the goal is attaching the false. Why? Well, I don't get that. Why do you have to detach from the Well, false? it's just, you are going to detach from the false. Why? You are going to. You're not, it doesn't have to be your goal. But if your goal is to be a Buddha, detaching from the false will happen, but it will happen in its own time. You don't have to think, well, I have to detach from the false. But you will detach from the false eventually. But in the meantime, You know something I don't. What if I like the false so much? Why do you insist on me detaching from the false? I'm not insisting. You don't have to. Don't detach over you don't want to. But you eventually will. You ask John, for example, in the back. John says, I love, what is it you do? Orthodontics, right? I love I love dentistry. You can't tell me I want to detach from dentistry. Yeah. See? You just tell me I'm going to detach from the false. Dentistry is the false. You told me I will detach from the false. I don't want to detach from the false. What's the problem here? Go to stop and detach from the false. What is the false? Cái giả là cái gì? Giả是什么？假有什么问题？ What is it? Cái giả nó xấu chỗ nào? Yeah. Giả tai hại. Ok. Tai hại chỗ nào? Tai hại chỗ nào? Here's the problem with the false. Cái vấn đề cái giả nó khổ như vậy nè. We talked about it this morning. Hồi sáng mình nói sơ sơ đó. What's wrong with the false? There's nothing wrong with the false. Cái giả nó không có tai hại gì hết đó. Absolutely, there's nothing wrong with it. I assure you. Okay, it's okay to be false. It's okay to live in the false. Okay. Now I sound like that preacher in Texas who preached like prosperity is a good thing. and ended up beating his child. Yes, Roberta. If it's all false, and that's the Shambhala or Buddha, you could see him when he was in this world. So I'd like to understand that. First of all, there's nothing wrong with the false. We agree on that. See, people, why are you so skeptical of me? Because you say one thing is now you're saying something else. Thầy nói là cái giả nó không có gì tai hại, tự nhiên vì có đồng ý, không ai đồng ý hết. Thầy nói, ủa sao quý vị không tin lời thầy gì hết vậy? What's the matter with all of you? We listen to you. Huh? We're listening to you, basically. We listen to you. Huh? What's the matter with you? Yeah. Yes. I'm sorry, Pastor, but like the trickster God, you're the trickster teacher, and you only want to catch us right before you stick it to us at the end with a punchline. John, I'm not that bad. We didn't say you're bad, Master. We're just trying to understand all of it. First of all, okay, the false is just the false. There's nothing wrong with it. We agree on that. I'm not pulling your legs. Trust me. Please. The false is the false. Why do you have to judge it? I catch you right away right there, John. Your response shows that you don't get it. The false is the false. You don't need to judge it. It is what it is. Okay? We're all false, so leave it alone. So what? So we are false. So what? Okay? Why you keep on passing judgment on the false? There's nothing wrong with the false. I live in the false. I live in the mud. So what's the whole point of it all? What are you trying to get across to us?
I don't know. Okay. I'm confused Wait, too. you let me know, will you? Quý vị thấy không? See, I catch you right away. Quý vị thấy không? You are so caught up on marks. You caught up on the mark of the false. But you made us get caught up on it, Master. It's not my fault. I'm only pointing it out to you. Okay? Quý vị thấy không? Cái giả có gì tai hại đâu. Tại sao quý vị cứ nói là giả, cái đòi bỏ giả. Thầy nói là cái giả là mình sống trong cái giả, mình là giả, mình sống trong cái giả, có gì tai hại đâu. Tại sao cái chê nó hoài vậy? Đó. Quý vị ai cũng đòi bỏ cái giả, đòi chạy cái giả. Thầy nói là mình là đều là giả hết, chạy đâu có được đâu. You cannot run away from the false. Cứ đòi phán xét nó hoài, giả với thật. Ok, quý vị chấp vào cái tướng giả, đúng không? Muốn chấp cái tướng giả. The false is only bad for you when it, like this morning, the point this morning, when it makes you create bad karmas. Agree? Cái giả nó chỉ tai hại khi mà nó khiến chúng ta tạo nghiệp. So our real selves that are false are making bad karma sometimes. That's right. As long as we don't create bad karma, the false is okay. We agree with that? I do agree. What choice do you have? You're in the false already. We have no choice. We have to make the best of it. Do the best we can. That's right. That's right. The reason that we say everything has form, appearance is false is a reminder that don't attach to marks. Thành cái câu nói tất cả nó đều có tướng, đều là giả. Chỉ là nhắc quý vị là không nên chấp vào. No attach to what? Don't attach to anything. Không cần phải chấp vào gì hết. Don't attach to anything. In particular, do not allow your attachments to make you create offenses. If it doesn't matter, why do you allow yourself to create offenses? Does it make sense now? This is the Buddhist reasoning. Does it make sense now? You agree with that? Quý vị đồng ý không? Nếu như nó là giả rồi, tại sao mình để cái giả nó giật dây mình khiến mình tạo nghiệp? Ý nghĩa cái câu này chỉ nói là nếu nó giả thì không nên tạo nghiệp vì cái giả. That's all the Buddha is telling us. It's not about rejecting the false. Cái này không phải là Đức Phật không phải dạy quý vị là từ bỏ cái giả. Mà nói cái quan trọng nhất là quý vị phải không nên tạo nghiệp vì cái giả. Any questions or comments about this? You see, all of you know too much. Quý vị biết nhiều Phật Pháp quá rồi. And as soon as you see the false, I don't want it. So you keep on passing judgment on the false. Okay? It's meant for you to be able to discern about the karmas you create because of the false. Thành ra cái này, cái pháp này là không phải để quý vị cái câu ý của cái pháp, cái kim cang này để giúp quý vị có cái sự phân biệt. Phân biệt cái gì? Phân biệt là không nên tạo nghiệp vì cái giả. It's better to create good karmas because of the false. Tại vì nếu quý vị tạo nghiệp thì nên tạo nghiệp tốt vì cái giả thay vì tạo nghiệp xấu vì cái giả. We agree on that? Right? Because we create karmas anyway. Whatever karmas we create is not worth it because it's creating it for the sake of the false. You create karma for your son is false. Right? You create karma in the name of love.
Như cái vị tạo nghiệp vì cái tình thương, vì thương con, vì thương chồng, ok, cái đó là giả, đúng không? So might as well create good karmas. You buy that or not? Vì đồng ý không? Right? Yes, absolutely, John. You need to discriminate between good and bad. Thì ông hỏi nếu như vậy mình không phân biệt, tôi nói đương nhiên phải phân biệt, phải phân biệt tốt với thiện với ác chứ. If you cannot discriminate between good and bad, good and evil, you're in big trouble. You have to discriminate between good and evil. Mình phải phân biệt giữa thiện với là ác. Yes. But you see, let's back up a little bit text, because you see, my claim is that there's nothing wrong with the false, because even if you discriminate good and false, it's still false. It still marks, right? It's perfectly okay. It's all marks, but Yes. people can't see. Talk about moral relativism. It's like they don't differentiate between any kind of behavior. Yes. You know, so it's so indiscriminate. Yes. That even the point where you have cannibalism and stuff. Right. People eating babies in China. Right. You know, it's just so discrimination is really an important thing. Right. And the whole deal now is not to discriminate. Don't discriminate anyway. Right. You know, gay marriage is just as good. Family, too. So that's the way it is. So that's what's happening in the world. Right. You know, so that's what I'm talking about. That discrimination is urgent. Discriminate from good and bad. This is a very important thing. Just because the Buddha says it's false does not mean that we should not discriminate. He doesn't say we should not discriminate. Quý vị nghe không? Bao giờ Phật dạy á, là tất cả đều là giả, không có nghĩa mình không có thể phân biệt. It's fundamental that we discern the mark of good and evil. Mình phải phân biệt giữa cái thiện và cái ác. That should be the foundation of our karmas. Cái đó là cái nền tảng của cái nghiệp chúng ta. You agree or disagree? It's not okay to say because everything is false anyway, it doesn't matter. Okay? That's baloney. Close. It's stupidity. It's worse than nihilism. Okay? It's sheer stupidity. Because we must start out with discriminating between the good and the evil. Okay? In order for us to let go of the false. Mình phải bắt đầu phân biệt với phân biệt, chú trọng với sự phân biệt giữa thiện với ác mới có thể đến phá chấp tướng được, phá được cái giả. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? So the question that Vicky asked earlier, so what do we do about it? I just answered you. You have to start out with discriminating between the good and the evil. Okay? And it is a struggle because it's supposed to be internal. Only you know. No one else needs to know. Thành cái này là cái mà câu này hồi nãy có người hỏi thầy đó, là bây giờ nếu giả hết thì mình làm gì bây giờ? Thì thầy mới nói, thầy trả lời đó, mình phải bắt đầu với phân biệt giữa thiện và ác. Cái này nó khó làm lắm mà, tại vì cái này là không mình biết thôi.
You need to know. Mình phải biết rõ ràng thiện và ác. I submit to you that you should be very clear in your mind what good is, what evil is. If you don't know the delineation between good and evil, you're in big trouble. Big trouble. Quý vị mà không phân biệt được cái thiện và ác rõ ràng, quý vị đang rất nguy hiểm. Because if you do not refuse to reject the evil, you get stuck in the false. You never get out of it. Tại nếu quý vị chọn cái ác thì quý vị sẽ bị kẹt trong cái giả, vì không thoát được. Yes? Okay. The Buddha says everything that has form or appearance is false. Đức Phật nói rằng tất cả gì có sắc và có dáng, hình tướng, nó đều là giả. It is a reminder that our perceptions are false. Nhắc quý vị biết là những cái giác quan quý vị nó thâu thập những cái giả thôi. Okay. And therefore, if you choose to stay in the false, then stay on the good side of the false. Okay. Thành nhắc lại cái vị, khi mà nếu biết rằng cái giác quan chúng ta nó thâu thập những cái dữ kiện nó đều là giả hết đó, thì Đức Phật chỉ nhắc quý vị là nên chọn, không nên tạo nghiệp, ác nghiệp. Does it make sense to you? Okay? And should you decide to want to get out and get rid of the false, because if there is a false, there is a true. Ngược lại, hơn nữa, nếu có giả thì có chân. Okay? If you're concerned about the false like Vicky is, then there's a way to get to the true. Okay? And that's by creating good karmas. That's all there is to it. It's a formula, is very simple. You create good karmas. You stop creating evil karmas. Nói cách khác, vấn đề giải quyết cái giả này là quý vị tạo cái thiện nghiệp. Thì cái thiện nghiệp đó là giúp quý vị thoát được cái chân, thoát cái giả mà đi vào cái chân. Questions? Yes, John. It's okay? Right. Who said so, John? Who said so? Who said so that if it's good, it's okay, evil is okay? Ông này ông hỏi vậy chứ có người nói thiện cũng là được, mà ác cũng là được. Thì thầy hỏi ngược lại, ai là người nói cái câu này? Yes, text. It's okay. It's a good text. Just rub it in. Just trample a little bit. Yes, Danny. Who said so? Don't help him, Danny. You stay in your Chinese section. Give it to him, text. Ông người nói là ngài Tiến Hóa ngài nói tất cả mà đều ok. Thì nhắc là ông Danny đừng có giúp ông John chi. Yes, John, who said so? I know. Yeah. You have a lot of friends here, John. So. Okay. Ngài nói
Yin says, it's okay for him to say it's okay, but it's not okay for us to say it's okay. Mình nói ok là lỗ đầu. There you go. You have to be careful. Quý vị phải cẩn thận. Okay. Each person is different. Mỗi người khác nhau. Okay. You cannot take Buddhism and apply to everyone. Không thể nào lấy cái Phật pháp mà áp dụng cho tất cả mọi người. Okay. Depending on which stage you are, tùy cái trình độ quý vị. For him, for Master Shenhua, everything is okay. That is true. Đối với Ngài Tiến Hóa đó, tất cả đều được hết. He does not see any evil, he does not see any good. Ngài là một cái đấng giác ngộ rồi, Ngài không còn thấy thiện, cũng không còn thấy ác nữa. You notice that? I repeat for your sake. He is an enlightened being. And therefore, he no longer discriminates between good and evil. Ngài là Ngài không còn phân biệt nữa. Because he started out with what I just told you by creating good karmas. Ngài tới được đó là tại vì Ngài tạo thiện nghiệp. If you feel you are enlightened, nếu quý vị nghĩ quý vị đã giác ngộ rồi, then it's okay for you to say so and behave accordingly. Để quý vị có quyền nói như vậy. If you're not enlightened yet, okay, then it's not okay. Nếu quý vị chưa giác ngộ, không có quyền nói như vậy. Okay? When you hear people talk like that, you say, I'm not sure I understand it because to me, there's a lot of difference between good and evil. I see much differences. So it's not okay for me. Thành mình phải, you have to be true to yourself. Mỗi người phải chân thật. You have to be true. You yourself have to know. Okay? That is not okay to be evil. It's not okay. Okay? Someone else, for example, if you see Master Shenhua behave in an evil way, you cannot say it's okay. Chẳng hạn như đối với chúng ta thấy những ngay Ngài Tiến Hóa mà họ có một cái hành động mà ác á, mình không thể nào chấp nhận cái đó được. Can we? Bộ Diên, can we? Mình có thể chấp nhận được không? Võ Ngân, nếu mà thấy Ngài Tiến Hóa làm chuyện ác. Yes. For him, maybe it's okay. What about you? Is it okay for you? I'm not beating around the bush. I'm telling you, okay, that each person is different. Tôi nhắc lại cái vị phải rõ ràng với chuyện này. Each one of us is different. What's okay for someone else is not necessarily okay for you. Người khác có thể được, nhưng mình không phải là được. At where we are right now, we better stay away from the evil. We better stay within the good. Cái trình độ chúng ta phải ở trên cái thiện. I urge you have to stay within the good. Okay? Don't say because Master Shenhua and so and therefore it's evil. Đừng có nói rằng nếu Ngài Tiến Hóa có hành động như vậy, cái đó là cái ác. I assure you, he would never do anything evil, only because you see it's evil. Quý vị biết không? Nếu quý vị thấy Ngài Tiến Hóa làm một cái chuyện ác á, thiệt ra Ngài không làm chuyện ác đâu. Quý vị mới thấy ác thôi, Ngài không thấy ác. He sees it as goodness. Quý vị biết không? I have news for you. Ngài Tiến Hóa làm cái chuyện đó làm về chuyện thiện, không phải là chuyện ác. You don't see the goodness in it yet because you're confused. That's all.
Thành ra cái Ngài Tiến Hóa mà làm nói Shenhua is our enlightened teacher. Okay, just in case you didn't know. Đó. Cái người mà giác ngộ rồi, cái hành động người ta không bao giờ làm chuyện ác hết. I can assure you of that. Enlightened people would never do evil. Never. Cái người giác ngộ không bao giờ làm chuyện ác hết. Được cam đoan quý vị cái chuyện đó. Why? Tại sao như vậy? Why is that? Because he will not allow the false to make him create offenses. That's what makes him enlightened. Tại vì cái người giác ngộ rồi là tại vì người ta giác ngộ, tại người ta không có thể nào để cái giả nó làm ta tạo nghiệp được, người ta mới giác ngộ được. Thì sau khi người ta giác ngộ được thì làm sao mà còn tạo cái ác được nữa? He got there because he never allowed himself to be deluded by the false. How can he create evil after he become enlightened? Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yes. Oh, yes. That any actions that enlightened beings take are just actions towards creating some kind of good for Yeah. somebody. Yeah. Or for lots of people, no matter what it looks like. That's right. You're seeing different levels, all sorts of things that we don't see. It depends which side are you looking at. Yeah. That's all. Your vision is limited by facets. They have a better view than we do. So even if they had to kill somebody, it would be a good reason for it. Yes. Yeah, of course. Yeah. To us it's evil, but to him it's not. Okay? Does it make sense, Danny? It's because we're limited in our perception. That's why we don't get it. Okay? But for him, at his level, he no longer discriminates like we do. That's why he says everything is okay. Tại vì tới cái trình độ Ngài tiến hóa đó, là Ngài hết còn cái sự phân biệt, thành ra đối với Ngài ác với thiện nó không còn cái sự khác biệt nữa. Okay. Yes, Roberta. So, if you're not enlightened, then you are. If you're not enlightened yet, you have to stick to the good and reject the evil. You have to stick to that. Quý vị mà chưa giác ngộ là phải ở với cái thiện và từ bỏ cái ác. There's only one way for you to get there. Một cách duy nhất mà quý vị đến được cái giác ngộ là quý vị phải bỏ cái ác. You have to let go of the evil. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? And if you get to the level of enlightenment, then you see, okay, that you will be able to see the Buddha's body. Khi quý vị tới mà thành cái trình độ giác ngộ rồi, quý vị sẽ thấy được cái pháp thân của Phật. Phổ the Phả Sanh. At that stage of enlightenment, you will see his Dharma body. Thấy được cái pháp thân của Phật, which is devoid of marks. Quý vị thấy được cái pháp thân của Phật á, nó vô tướng. Any questions about that? You're a little bit, quite a bit, a little bit far off, but quite a ways yet. But you get there. Okay. Because of the existence of marks, they are the nature is that they are all false. The marks decay and will become extinct. Okay, and that
Cái gì có tướng đó nó đều là giả, nó đang hư hoại, và cuối cùng nó sẽ trở về cát bụi. Okay, that's why we should not be attached to all marks. We should separate from all marks. Bởi vì nếu quý vị biết như vậy, tất cả gì nó có tướng nó đều hư hoại, nó đều trở về cát bụi, thì quý vị không nên chấp nó làm cái gì. Okay, that is by the definition of emptiness in Buddhism. That's a concept of emptiness. Cái đó là cái quan niệm, cái không của bên Phật giáo. Emptiness in Buddhism means that it does not mean there's nothing there. Cái không của Phật giáo không có nghĩa là không có gì đâu. Okay. Emptiness means that you should not be attached whatever you see. This is the Mahayana concept of emptiness I'm teaching you. Thầy đang dạy quý vị về cái quan niệm về không của bên Đại Thừa. Không bên Đại Thừa có nghĩa là không chấp, chứ không phải là không. The emptiness in Mahayana is not about nothing. It's about attaching to nothing. You don't allow your mind, Jimmy, to attach to anything. That's what it means, emptiness in Mahayana. Cái tâm của chúng ta mà hiểu Đại Thừa, giáo lý Đại Thừa là không chấp vào cái gì hết. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yes, please. Let's try. Mm-hmm. So, today we're talking about that everything which has form and appearance is false, said by the Buddha. So my understanding is that, we are in one of the beings, we are human beings. So we have our human beings life. So during this life, we are just, I just want to start with death. Mm-hmm. People are going to die. That's why my way of understanding this false is that because it is not eternal, it's not permanent. That's why I said that. My name is Angela, but the Angela 50 years ago is Angela still there? 100 years ago is still there. No more Angela is not there. And after 100 years ago, will Angela still there? Is not still there. So right. Angela is not the real thing. It's just a temporary. Right. So yeah, when the people die, they don't the appearance, the name, and everything is gone. So that's what I understand about the Buddha told us that everything is false. So it's empty. So he teaches us that don't attach too much about anything. Like my son, my husband, my property, everything, Mm-hmm. you cannot attach to that. Right. And the second thing is that this is the false is this way false because it cannot be determined. So what is the purpose? Somebody asked, what is the purpose of learning this thing? Is that Buddha tells us that everything is false, but there is some eternity that is out of this six incarnation. We have to go to the purity. So because Amitabha, Buddha himself is eternal Xiang, its appearance, an eternal light. Sure. Mm-hmm. Yeah. So there is something that is eternity that we can follow or we can looking for. So this is why we are learning. This is my understanding. Not quite. Nói nó nhiều lắm. Thì nói đại khái nó nói là cái gì nó có thân thì nó phải chết. Chết thì cái này cái vô tướng nghĩ đến cái chuyện chết là trước khi mình sinh ra mình không có tướng. Sau mình chết thì mình trở về cát bụi, cũng không có tướng luôn nữa. Thành ra mình tìm cái mà vô tướng, chẳng hạn như A Di Đà Phật á, là thì
sẽ trở về cái vô tướng. You're off, lightly off. Amitabha has marks. It has a mark of Amitabha. He has a lifespan. It's not infinite. Okay. Thầy nói hơi sai một tí, tại vì ngài A Di Đà Phật là vẫn có tướng A Di Đà Phật. A Di Đà Phật là có tướng rồi. Cái thọ mạng ngài mặc dù là vô lượng nhưng đều nó vẫn còn cái thọ mạng. He may have infinite lifespan, but it's not infinite. It has an end, upon which one yin bodhisattva will then become a Buddha of that Pure Land. Okay, so it has an end. So you're a little bit confused about Amitabha Buddha. Amitabha Buddha is a mark that we need to attach to for now. Okay, but eventually you have to let go of that mark as well. Does it help? It's very subtle here. You a little bit confused about Amitabha's lifespan, Amitabha himself. They both have marks. They all have marks. Does it make sense? But Amitabha is only a manifestation of Vairochana Buddha. That's all. So it's an expedient for us to get to the Vairochana Buddha, but it's not meant to be ultimate. Okay? Does it help? We're quite a ways yet. So don't worry, we get there. Thầy nói cho bạn này biết là cái A Di Đà Phật cũng là một cái tướng thôi, một cái giả tướng thôi. Tại A Di Đà Phật thì ra là một cái hiện thân của ngài Tỳ Lô Giá Na Phật. Thì cái A Di Đà Phật là một cái giả tướng để giúp chúng ta đi tới vào con đường vô tướng thôi, chứ không phải là cái rốt ráo. Yes? Any problems? I know it's a deflating experience for you. You think Amitabha is it? No, he's not it. He still has one more step. Okay? Questions or comments? Ai thắc mắc gì không? He's a Buddha. But no, he doesn't have eternal life. He will die. He will die. He will. No, in the Wu Liang Shou Jing would explain. Yeah, it will explain to you that Amitabha Buddha will die, and then One Yin Bodhisattva will take over. No, One Yin will become Buddha in that Western Bliss Pure Land, and will call it something else. So Amitabha Buddha is still has a mark. Just like Amitabha is no different from Shakyamuni Buddha. They both have a lifespan. They die and then they go somewhere else. It's only a temporary. Amitabha also temporary. Shakyamuni Buddha is also temporary. Same exact thing. Make sense? Shakyamuni Buddha is gone now. He died already. Yeah, he's only a make-believe to help us. Is that clear? What is Nibbana? Nibbana is a Nirvana where the Buddha reside. And from Nibbana, they create something called the Pure Land. Something called the Saha world. Okay? Cái quý vị hơi phức tạp một tí. Cái này phải rõ ràng lắm, tại vì cái niết bàn là nơi Đức Phật ở, pháp thân Phật ở. Rồi từ cái niết bàn ra nó tạo ra những cái phương tiện, chẳng hạn như là Tây phương cực lạc chỉ là một cái thế giới phương tiện thôi.
cái cõi ta bà này là một cái thế giới khác, là cái phương tiện. He created all these experiences, these different worlds to help us. Nó tạo ra những cái thế giới này để giúp, để cứu độ chúng sanh thôi. Okay? That's all they do. So all these worlds are also expedients. They're also temporary. They also will disappear. They will not be forever. But they're long enough so that we can become Buddhas there instead of here. Here we can't become Buddhas. It's very difficult. That's all. Okay? The chances for us in becoming Buddhas are much better in the Western Bliss Pure Land and here. Let's face it. That's all the Buddha is saying. So you create good karma to help you go there, where you have better chance to become a Buddha. If you create bad karma, you stay here, where you have a chance to fall. That's all he's saying. Is that confusing? That's all there is. You create good karmas, go there, and you ascend. You keep on ascending. You stay here, you tend to create bad karmas, you fall. You tend to fall. You tend to suffer. What's the difference? What's the difference? Huh? What's the difference? One is bliss, one is suffering. That's the difference. One is good, one is evil. Nirvana is not a destination for No, no. So where is the destination? The destination is you go by stages. Okay? Ultimately, Nirvana is basically a state of being. It doesn't exist. Nirvana is pure goodness and lack of stupidity. That's what Nirvana really means. Chẳng hạn như vậy, Niết Bàn là cái gì? Vì Niết Bàn á, là không phải một cái nơi chốn, mà Niết Bàn chỉ là một cái quan niệm thôi. Cái quan niệm đó là gì? Niết Bàn là cái chỗ của ánh sáng, cái chỗ của chân thật, cái chỗ của thanh tịnh, cái chỗ của cái lạc. Nirvana basically is a concept. It doesn't exist. It's nothing there. But if there, what it symbolizes is that it symbolizes bliss. True bliss. In contrast to the concept of existence here, okay, which is suffering. Yes. Yes. No, you will become a Buddha way before it ends. Even you. No, John, you're not that important. Trust me. Ông hỏi vậy chứ, vì đó cái Tây phương cực lạc là cái chỗ mà nó cuối cùng nó sẽ có cái nó sẽ hết. Thì ông hỏi là về khi mà nó hết khi nào? Có phải khi mà tôi thành Phật nó hết, hay là khi thành Phật vẫn còn tồn tại khi tôi còn sau khi tôi thành Phật? Thì thầy mới nói cái Tây phương cực lạc nó còn tồn tại lâu dài lắm sau khi ông thành Phật, còn lâu lắm. Yeah. The Western Bliss Pure Land will exist a lot longer after you become a Buddha. I'm talking about you. If you go there at the end of this lifetime, you will become a Buddha. By the time you become a Buddha, the Western Bliss Pure Land is still there. Okay? Don't worry. You don't have to worry about it. You will go there and become a Buddha. That's the only thing you have to worry. You see, Buddhism is very simple. It's very straightforward. It says, you go there, you become a Buddha. You don't have to worry about anything. It doesn't matter. Okay? Cái Tây phương cực lạc nó tuyệt vời. Cái quan niệm Phật giáo rất cái giáo lý rất giản dị. Quý vị qua Tây phương, qua tịnh độ
thì sẽ thành Phật trong một đời thôi. Đừng có lo, không có gì phải lo hết. Phật cam đoan như vậy. Because why do I know? Because Amitabha Buddha said so. Okay? It's not my words. This is the Buddha's words. It said, you come here, you become a Buddha in one lifetime. You don't have to worry about anything. Cái này là không phải lời của thầy bịa ra, mà cái này là cái nguyện của Phật A Di Đà. Ngài nói cái gì qua đây, quý vị sẽ thành Phật trong một đời thôi. Nếu không, tôi không thành Phật. If not, I will not become a Buddha. Okay? That's all you have to worry about. Don't worry about how long it's. That's a lot of false thinking. That's too much. It's false. Okay? Doesn't matter. Just go there, you become a Buddha. Chỉ qua bên kia sẽ thành Phật. That's all you have to worry about. Don't worry about Nirvana. Don't worry about all those things. Đừng có lo niết bàn, lo gì hết đó. It's irrelevant. Okay? That's what I like about Buddhism. Very straightforward, very simple. It has to be so simple. It has to be one-to-one correlation. Cái Phật pháp á, nó có hữu hiệu, nó có tuyệt vời ở chỗ nó có sự nhân với quả nó rõ ràng lắm. Okay? It's a clear connection between cause and effect. You go to the Western Blissfield land, you will become a Buddha one lifetime. Period. That's all there is to it. That's all you have to know. Nó rõ ràng lắm. Phật giáo mình nói, Ngài A Di Đà nói, quý vị chỉ cần qua Tây Phương Cực Lạc này với tôi sẽ thành Phật trong một cuộc đời. Cái nhân như vậy, nhân qua đây một đời sẽ thành Phật. Nhưng cái quả nó rõ ràng như vậy. Cái đó cái là cái mà thầy thấy Phật giáo nó tuyệt vời vậy đó. Nó rõ ràng quá đấy, thành ra cái gọi là đại trí huệ. When you have the clarity and the vision, that's how you can describe the one-to-one relationship. Khi quý vị thấy được, có được cái trí huệ, thấy được cái rõ ràng như vậy, thấy được cái nhân này nó trồng ra cái quả này. That's wisdom to me. No beating around the bush. You know exactly what's going to happen. What it takes to get there. Right? Okay? Questions? Okay. So again, emptiness defined by Hinayana is the absence of things. Okay? Nhắc lại cái vị nghe, cái không á, mà theo của Nguyên Thủy dạy á, là cái đó là không có gì ở trong á. Okay? We covered this last week. Emptiness, true emptiness in Mahayana is it's empty and yet not empty. Chân không của bên Đại Thừa mình á, nó vừa không, nó vừa có. That's called true emptiness. Is it clear? So you cannot neither attach to nothing nor existence. You cannot attach to anything. Nên vì không thể nào chấp được cái không, cũng không thể nào chấp được cái có nữa. Mới gọi là chân không. That is true emptiness. You attach to nothing. Không chấp vào cái gì hết. Does it make sense, Roberta? Because the Hinayana, they teach you that there's nothing there. Don't attach. They're partially right. Does it make sense? They don't have the whole picture yet. There's nothing there, and yet there's something there. You and I are there. You cannot say we don't exist. Okay? And yet, our true substance is emptiness. There's nothing there. So it has to be both at the same time. Tanaka, you understand the concept? Mahayana is much more precise. The Hinayana says you can ignore this body, you can ignore this, you can ignore this life. I say no, that's not very wise. Vicky says I'm attached to my husband. You cannot tell me to let go of my husband or the people I love. That's real to you. Okay? So Mahayana says, okay, it's real to you, and we have a way for you to resolve that. Okay? It's both real
and not real. So we talk from both sides of the mouth at the same time. That's why when you read this Vajra Sutra, most people don't get it. Why? Because most people will attach to one side only. They says, I'm real. My family is real to me. Or Texas says, nothing is important to me. I'm above this. Everything's empty. So these people cannot be together. Mahayana is, yes, it exists at the same time. That is true wisdom. Cái đó là cái sự hiểu biết chân thật. Okay? So what does it mean? Như vậy nghĩa là sao? We don't reject anything, Jimmy. We don't reject anything. Everything is both real and not real at the same time. Why do you have to reject it? Why do you have to struggle? It just is. Okay? Thành ra cái hậu quả là sao? Chúng ta không cần phải từ bỏ cái gì hết. Nó có, nó cũng vừa là không. So it's okay to be wishy-washy. Tại mình có quyền. When you become enlightened text, you become wishy-washy. People come to you, Master, he's so mean to me. Say, yes, he's so mean to you. And then the other guy comes to you, I'm the nicest person on earth. See how nice I was to her. I say, yes, you're nice to her. That's how you become wishy-washy, Thomas. No one gets you. Only you see, it makes so much sense to me. And the one girl would say, I'm so right. The other girl would say, I'm so right as well. They both are right in the master's eyes. Okay? And then they come in and say, Master, you impossible to work with you. You're trying to please everyone. No, I'm not. I'm pleasing and not pleasing at the same time. That's talking. That's being wishy-washy. Okay? So, because you are able to see both, there's some real and not real and false at the same time, then you no longer reject either. Quý vị khi mà có cái trí huệ chân chính, quý vị thấy vừa có và vừa không, thành không từ bỏ cái gì hết. Dễ sợ không? Then you become free. Okay? Anything goes. Cái gì cũng được hết. Are you totally confused? Cái gì quý vị hoàn toàn lạc đường chưa? Mình không có xả một cái gì hết đó. Không xả có. Mình không xả cái thật. Mình không xả cái giả luôn nữa. Mình không xả cái thiện. Mình không xả cái ác luôn nữa. Lúc đó mới thiệt sự là có trí huệ. Ok? Mình không xả cái gì hết. Mình không từ cái gì hết. Ok? Người ta không có hiểu, người ta mới phân biệt. Only those of you who are so confused. There's a mark of confusion, by the way, Dan. The mark of confusion is rejection. Rejection. Passing judgment. Cái mà cái vô minh đó, nó thể hiện ra bằng cách là mình từ bỏ người ta. Mình phán đoán người ta. In particular, let me remind you, Jimmy, he says the master is wrong. That's when you're confused. Như có người nói nhất định nói là thầy sai. Con cam đoan là thầy sai. Tôi cam đoan quý vị đang sai. I assure you the master is not wrong. You are wrong. Time and time again. Trust me, John. Trust me. Okay? Kim Liang has a hard time now. He said, I'm not transcribing anymore. This doesn't make sense to me. Yes?
Right. Did I say that? That's not right. Poor Kim Deer is struggling. She can feel feeling rejected and accepted. But accepted doesn't mean perfection. I'm talking at two different phases in your life. At first, you should learn to detach. Okay? All right? You have to detach. What do you detach from? Okay? This is a very good question. You learn to detach. Yes, you have to detach. What do you detach from? I just explained it to you for an hour. I'm going to be very upset. I spent an hour explaining this to you. Okay, not to you, Jimmy. You came in late, so you have an excuse. I just spent an hour talking to you. What do you detach from? Marks? In particular? What? What kind of marks? What kind of marks? You better get it, because I'm going to be very upset if you don't answer me. False marks? What kind of false marks? Evil false marks. Evil. You have to detach from that. Especially those evil. Right. Right. The biggest struggle is detaching from evil marks. Very difficult. Very difficult thing to do. Trust me. Okay? We all know that. How, all that little voice says, no one's going to know. Who's going to know? Right? Okay? Quý vị nghe không? Cái đầu tiên hết quý vị phải xả cái gì? Xả tướng. Xả giả tướng. Loài giả tướng nào? Cái loài giả tướng mà nó ác mình phải xả. Cái bước đầu mình phải làm như vậy. Okay? You have to detach from the evil marks. Phải xả mấy cái giả tướng, cái ác tướng. Okay? So far so good? Alright? And the flip side of that is what? Nếu như mình xả được cái giả tướng, ác tướng thì then you only have good marks. Mình đó mình chỉ còn cái thiện tướng thôi. You see that? It's how clever this algorithm is. You only concentrate on one thing, get rid of the evil inside of you. That's all you do. Thành cái lúc đầu mình xả cái ác, mình xả cái ác của mình. Phải anh Quang Ngân, cái gì mình thấy gì ác mình phải xả. Mình không nên làm chuyện ác. All you do is you stop yourself from doing evil. Stopping yourself from doing evil is doing good, by the way. Khi quý vị xả không làm chuyện ác á, thì quý vị đang làm thiện. Đúng không? Làm một chuyện thôi, đừng làm ác thôi. Okay? Alright? So that's your start out, Kim Deer. You start out by detaching from doing evil karmas. Right? Meaning that you're creating good karmas only. Right? It's the flip side. It's the same exact thing. If you're not creating evil karmas, you're creating good karmas. Period. Okay? And once you pass the hump, when you do that, you see, you do it long enough, you see that, Jimmy, that everything is empty. That's why you're able to detach so easily. Quý vị bắt đầu một tí như vậy, làm như vậy càng nhiều càng lâu, càng thấy rằng tất cả nó đều là giả, đều là không, thì càng ngày càng dễ làm hơn nữa.
You see that? There's a progression. The progression is that the more you do it, the longer you do it, the easier it is for you to do it because you begin to see that everything is empty. Okay? Rồi mới thấy được là tất cả đều là không. Okay? And then eventually you see that everything is also real. Rồi sau đó quý vị sẽ tới thấy tất cả nó đều là thiệt hết đó. That's when you become enlightened. Lúc đó quý vị mới giác ngộ được. Okay? Very good. Yes, I described the progression for all of you to get to the state of this Vajra Sutra. I'm still explaining Vajra Sutra, believe it or not. Okay? Okay. Tôi vẫn đang giảng kinh Kim Cang. Okay? Okay, I know it's a long route, but you start with not doing evil karmas. Okay? Bắt đầu bằng cách là đừng làm chuyện ác. The more you stop yourself from doing evil, càng ngày càng cản, không làm, càng ngưng không làm chuyện ác. Is it clear to me? You only stop yourself from doing evil karma. You say, okay, this is evil, I won't do it. That's what you do. That's how you start out with. Okay. Ai cũng phải bắt đầu như vậy. Mình ngừng làm chuyện ác. Mình thấy chuyện ác mình làm. No matter how tempting it is, no matter how easy it is to get sneak by, no one knows, you still don't do it. Mình biết, không ai thể nào biết, mình cũng không làm như người ta phải nói chuyện ác. Okay? And you keep on doing that. Okay? Then the next milestone, okay, this is not doing evil. Now the next milestone is that you see it's empty. Có khi mình thấy được cái không. It's a clear Kim Điền. You write it down very carefully. There is natural progression here. If you stop doing evil, eventually you see it's empty. You cannot see empty unless you stop doing evil. Quý vị không thể nào thấy được cái không này nếu như quý vị không chịu làm. Nếu quý vị không ngừng ác, quý vị không bao giờ thấy được cái không. If you do not stop your evil karmas, you could never see that this empty, this emptiness. Never. This is the Buddha's wisdom. He says, you need to do it. That's how you get to the emptiness. There's only one way. Có một đường thôi. Okay? Is it clear? So far, so good. Okay? Then the next phase is that you begin to see everything is real. You see that she's real, he's real, Charlie is real. Okay? Okay? And you don't reject anything. Okay? Và khi quý vị thấy nó thật rồi thì quý vị sẽ không xả một cái gì nữa. If it's real, how can you reject it? Nó thật làm sao mình xả được? Okay? Yeah. When you perfect that, when you absolutely reject nothing, John, that's when you become enlightened. Khi mà quý vị không còn từ bỏ một cái gì nữa hết á, lúc đó quý vị thành giác ngộ. Con cần nghe hiểu không? Nhiều biết làm sao tu biết đường giác ngộ, đúng không? Now Gu Yin knows exactly how she is going to become enlightened this lifetime. Does it answer your question, Kim dear? You start out with by detaching from the evil. Okay? That's the detachment. And then you end up with not detaching from anything. That's how you become enlightened. Does it help? Is it clear? Cái gì hỏi bắt đầu bằng cách là mình xả những cái giả tướng, những cái ác tướng. Xong cuối cùng mình tới một cái trạng thái mà mình sẽ không xả một cái gì hết, không từ bỏ cái gì hết. Lúc đó mình mới giác ngộ được. Okay? Only the Buddha knows how to get there.
Only the Buddhists, the Mahayana Buddhists know how to get there. Chỉ bên Đại Thừa mình mới có cái đường, biết con đường tới đó thôi. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? Then at that point in time when you become enlightened, then you see the Tathagata's Dharma body, which has no form or appearance. Lúc đó quý vị thấy được cái pháp thân của Phật, nó không có tướng mà không có sắc. Okay? And that is when you come first into contact with something called Prajna wisdom. Lúc đó quý vị mới mở được một cái trí hệ tên gọi là trí hệ bát nhã. And you see that Prajna wisdom gives you the ability, okay, to detach from all marks. Okay? Lúc đó quý vị mới thấy rằng cái trí hệ bát nhã này cho phép quý vị xả bỏ hết tất cả những cái tướng. Okay? That is called true Prajna wisdom. Cái đó mới gọi là trí hệ chân chính, trí hệ chân bát nhã. Any questions about this? Ai thắc mắc gì không? All right, 176. In the sutra, the Buddha mentions the word view, jian, kiến. Trong cái kinh này, Phật dùng cái chữ kiến. Okay. This doesn't refer, when you see seeing the Buddha's body is referring not the regular flesh eyes we have, these eyes that we currently have, but there's something spiritual eye called wisdom eye to enable you to see and detach from marks. The true marks, see the true marks and detach from the false marks. Khi mà nói chữ kiến là đang nói về không phải là con mắt thường chúng ta có, okay? Because tại vì con mắt thường chúng ta, con mắt này con mắt giả, because the eyes we use right now to see is false. It cannot possibly see the truth. Đồ nó giả này, cái mắt giả chúng ta có này, của cái thân giả này không thể nào thấy cái sự chân thật được. What it's referring to when it says see the Tathagata's body is referring to the wisdom eye. Thì nó khi nói chữ kiến là dùng cái huệ nhãn để mà thấy được cái thân của Phật. Okay? Any questions? This is a spiritual eye. Cái này là cái huệ nhãn that you will naturally develop as your progress in your cultivation. Quý vị càng ngày càng tu càng cao lên thì càng phát triển cái huệ nhãn này sẽ thấy càng ngày rõ ràng hơn. How do you know that you have the wisdom eye? Làm sao quý vị biết mình có cái huệ nhãn? Does anyone know? How does anyone has any clue? Có ai biết không? How do you know you have the wisdom eye? Hả? Nhập lạc sao biết? Very good. Did you get that? It's so beautifully said. Huh? In one sentence, she said it. You know, he said it all. She says, "I suppose you want to know." It's so wise. I'm still delighting its beauty and its accuracy. Yes. She says, when you are detached, not when you know you have the wisdom eye.
You can easily detach. That's when you have the wisdom mind. Rõ ràng lắm nghe. Cái huệ nhãn là giúp chúng ta xả. Okay? It doesn't manifest in shapes and forms. It says it manifests in our ability to let go. Look at something. Okay? That's a wisdom mind. When you have the wisdom mind, you shine on something. You look at something in your wisdom mind, you detach. You say, okay, no big deal. Cái huệ nhãn, khi quý vị dùng cái huệ nhãn mà nhìn tới người ta đó, nhìn bất cứ một cái gì đó, mình có thể xả được. Ở cái huệ nhãn nó cho phép mình xả được. Okay? So anyone has a wisdom mind, raise your hands. So can you. The wisdom mind is present in all of us right now. That's what enables us to let go. Yes? We have to develop that. You don't have to develop it. It happens naturally. Yeah, but I mean, you've got to be able to bring that out of your head before time is out. Right. Yeah. Absolutely. Cái hệ nhãn là có sẵn rồi. Okay? You just have to use it. Quý vị phải biết dùng thôi. You have to learn how to use it. That's all. You have it already. Your wisdom eye, 你的慧眼是已经有的。Okay? 你需要学習怎麼用. Quý vị chỉ cần học thôi, học cách dùng nó thôi. Okay? Number 177, 177. Number 6, proper belief is rare. Subhuti said to the Buddha, "O honored one, in the future, will there be living beings who, when they hear such phrases broken, will truly believe?" The Buddha told Subhuti, "Do not speak in such a way. After the Tathagata's extinction, in the last 500 years, there will be those who hold the precepts and cultivate blessings, who will believe such phrases and accept them as true." Sư Bố Tỳ bái Phổ言, sư尊phổ有众生, phổ, 对不对? phổ有众生, 得闻如是言说章句, 生实信否? 佛告须菩提, 莫作是说如来灭后500岁, 有直接修福者, 于此章句能生信心, 以此为实. Tu Bồ Đề thưa Phật rằng, thưa Thế Tôn, có nhiều chúng sanh được nghe thuyết chương cú như vậy, sanh lòng tin chân thật chắn. Phật bảo Tu Bồ Đề, đừng nên nói như vậy. 500 cuối sau khi Như Lai diệt độ, kẻ trì giới tu phước sẽ phát lòng tin chương cú này và cho là thật. Okay, we are on slide 180, ở trong 180. Then the sixth section of the sutra, Venerable Subhuti says, this sutra is truly inconceivable. Were there living beings in the future who can read the sutra, look at these phrases, and will believe such teachings? The Buddha says, of course, there will be. Ngài Tu Bồ Đề nói rằng trong tương lai có người có thể tin được cái giáo lý bất khả tư nghị này của kinh Kim Cang hay không? Phật ngay chỉnh ngài Tu Bồ Đề nói rằng là đương nhiên là có. He said that in the last
500 years, there will be a lot of beings who would believe in Sutra. And don't underestimate their ability to understand. Thành ra Đức Phật nói ngay trong cái 500 năm cuối cùng có những chúng sanh sẽ tin cái kinh này, đừng có khinh thường họ, họ có cái khả năng đó. What are those people? They only need to do two things: to keep precepts and cultivate blessings. Thành ra cái loại người nào, and we are among those, chúng ta là những người đó đó. Okay, if you cultivate, keep precepts and cultivate blessings, nếu quý vị giữ giới và trồng phước sẽ phát được cái lòng tin. Okay, and those people will then will benefit greatly from this sutra. Lúc đó những cái người mà đó sẽ đắc được cái lợi ích rất lớn lao về cái kinh này, phát lòng tin thâm sâu, and they bring forth deep faith. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. 181. Speaking their phases in the Buddha's teachings. Có cái giáo lý Phật giáo có nhiều cái giai đoạn. The first 500 years after the Buddha's Nirvana is the period strong in liberation. Oh, I'm sorry. That's when he was including when the Buddha is still was in the world. So 80 years plus 420 years after he passed away. Có 500. There are many ways to slice this, but one way to look at it is that the first 500 years after the Buddha, with the Buddha still in the world, okay, and teaching, so it's about he's about 50 years teaching. So the 50 years of his teaching life was 451 years of after he passed away, to be precise. It's called the period strong liberation, trong cái thời gian mà 50 năm trong lúc Phật thuyết pháp còn tại thế, và 451 năm khi mà Phật đã nhập diệt, thì gọi là thời đó gọi là giải thoát kiên cố. During this time period, okay, during this 500 years period, many people become arhats and higher, and that's what is meant by certifying to the way and attain liberation. Trong cái thời gian này á, thì có rất nhiều người đắc đạo và đắc giải thoát. Okay, so far so good. During the time when the Buddha is in the world, they simply listen to the Buddha's lecture, sermons, and they attain arhatship. Thời lúc Phật còn tại thế, nhiều người nghe Phật giảng là đắc được tứ quả A-la-hán. Okay, is that simple? Is that easy? Nó dễ dàng như vậy. Same thing with Maitreya Bodhisattva when he appears in the world, the next Buddha. Cũng giống như ngài Di Lặc đó. Di Lặc có biết không? Nhập Lặc có biết không? Ngài Di Lặc mà khi mà sắp hiện ra đó, cũng như vậy luôn nữa. Lúc mà ngài xuất thế, ngài sẽ giảng pháp, người ta nghe pháp, ngài ta đắc quả ngay lập tức. Same thing when Maitreya Bodhisattva came to our world, becomes a Buddha. He would start preaching Buddhism, and the people who can listen to his preaching will attain arhatship just like that, become enlightened just like that. Okay, so it's worth waiting to come and see him when he appears in the world. Thành quý vị mà đợi được á, đợi ngài tới thì then it would pay off. Okay. The second period of 500 years called the period strong in dhyana samadhi. Cái thời gian thứ nhì, cái 500 thứ nhì, cái thiền định kiên cố. These people cultivate and develop strong samadhi, a concentration power, and that's how they obtain liberation. Cái thời gian thứ nhì này là rất nhiều người ta tu cái thiền định, và nhờ cái thiền định rất là kiên cố, rất là mạnh,
Thành ra họ đắc được giải thoát, họ chứng quả. Okay? Remember what's the difference between the first period, the first 500 years and the second 500 years? Quý vị thấy sự khác biệt giữa cái 500 năm đầu tiên với 500 năm thứ nhì thì khác nhau chỗ nào không? The second 500 years you need to cultivate dhyana. Cái giai đoạn thứ nhì là quý vị phải tu thiền định in order to obtain liberation, mới đắc được cái giải thoát. Is that clear? You need to practice meditation. Phải tu thiền, phải tu luyện mới đắc được. Okay? The third 500 years go spirit strong and learning. Thì cái giai đoạn thứ ba 500 tiếp 500 năm tiếp gọi là đa văn kiên cố. Where many people investigate sutras. Rất nhiều người nghiên cứu về kinh điển. Okay? What does it tell you? They are not enlightened. Cái người đa văn này không phải là người đắc chứng quả. They don't certify. They don't get certified. Is that clear? Okay. And the fourth 500 years, cái giai đoạn thứ tư, 500 năm thứ tư, is strong in temples, là từ miếu kiên cố. These people create a lot of blessings by building way places. Những người này họ trồng rất nhiều phước điền bằng cách xây cất chùa chiền. Questions? Bạn thắc mắc gì không? Okay. And finally, the fifth 500 years is the period strong in fighting. Cái 500 năm cuối cùng đó gọi là đấu tranh kiên cố. This is referred to in this very section number 6. Đây là trong cái phần số 6 này của kinh Kim Cang. Nói là, and this is in the era of the Dharma ending era, trong cái thời mạt pháp đó. Okay, where people are very skilled in fighting. And trong thời buổi này người ta thích đấu tranh lắm, thích kiện tụng lắm. They love to take each other to court. Yes? Okay? That's when even in our Dharma ending era, if we maintain precepts and plant blessings, we can still understand this Vajra Sutra. Thành ra cái thời buổi này mà quý vị mặc dù mạt pháp nhưng thì chúng ta chỉ cần trì giới và trồng phước để sẽ hiểu được cái kinh này, thâm nhập được cái kinh này. Okay? Any questions about this? Questions? Why do we go through these 5 periods? Tại sao đi qua 5 cái giai đoạn để làm cái gì? What for? Why do we list it out for you? To show you where you are, for you to check where you are, để giúp quý vị biết mình đang ở đâu. Where are you? You know where you are? Where? Number 1? Yes. Where are you? No comment. I don't have many people coming to the temple anymore. I can't afford to lose more. Here's what I try to explain to you. Để thầy giảng cái vị nghe. This also shows you that the natural progression in your cultivation. Cái này thiệt ra là
cho quý vị thấy cái giai đoạn, từng giai đoạn quý vị đang tu giai đoạn nào. Okay. Number one, the first area, the first phase is that you have very strong fighting mind. Thứ nhất á, là cái tâm quý vị đó thích đấu tranh, thích đấu. You like to fight. Is it clear? You like to fight. Your mind is bent on fighting. Cái tâm mình đang tranh đấu. You love to fight. Okay? And in order to get out of that, we need to hold precepts and plant blessings. Thì trong cái thời gian này, quý vị phải biết giữ giới, trì giới và trồng phước. Is it clear? Now, if your mind, you find yourself, your mind is still bent on fighting, then you're still in the fifth phase. Okay? And you need then to concentrate on keeping precepts and practicing giving. Lúc cái thời gian này mà quý vị, cái tâm quý vị thích đấu tranh đó, thích tranh đấu, thì quý vị đang còn kẹt trong cái giai đoạn thứ 5 là phải lo giữ giới và lo bố thí. And then the next phase is when you believe in building temple. Bộ những quý vị tới cái giai đoạn thứ gì là muốn xây chùa. Anyone there yet? Anyone wants to build a temple yet? See? Not even there yet. We prefer to fight. Mình đừng muốn đấu. See, we prefer to fight. We don't want to build temples yet. You find meaning in building temples. Do cái tâm quý vị muốn xây chùa. Thích xây chùa. They like to build temples. And I would tell you that in Taiwan, when I was there for a couple of years, you know, you hear a lot of stories of people who have money, and what they do, they build temples. That's what they want to do. Và có nhiều người, quý vị biết không, là lúc ở Đài Loan 2 năm đó, thì có nghe rất nhiều người thí chủ rất là thích xây chùa. Okay? They love to donate money to build temples. Họ rất thích xây chùa. Okay? And then the next period is that the third period is when you want to open your wisdom. You appreciate understanding. Đó cái giai đoạn thứ 3 là mình thích hiểu. Okay? You love the wisdom and the knowledge. Thích hiểu, thích trí huệ, thích mở trí huệ. Okay? You see the progression is very important. Please don't take it lightly, because for you to really enjoy the learning, you need to build a lot of temples first. Okay? Thầy xin nhắc lại quý vị mà thích hiểu như cái cô nhập lạc sau đó là cô đã từng xây chùa nhiều lắm rồi. Okay? Bởi vì thích đọc kinh, now you enjoy reading sutras, you love acquiring, you know, reading up on the Buddhist principles and stuff like that. You know, reciting sutras. Quý vị bắt đầu thích đọc kinh, thích nghiên cứu kinh, thích đọc chú thích đọc kinh điển, đọc về Phật pháp, về giáo lý. Đó là cái loại người đó. This is number 3. Is it clear? You love doing that. Thích dễ sợ lắm. Anyone this period? Ai trong thời gian này chưa? Raise your hand. Giơ tay coi. Okay? Naturally. Bỗng nhiên thích như vậy. We're not talking one lifetime. Mình phải nói một đời nghe. We're talking many lifetimes. Nói rất nhiều đời. Danny, where are you? 5, 4, or 3? Number 1? Number 6? Number 6.
You're number 4. You love helping way places. That's building way places. Okay? Is that right? See, you Chinese people have something very special. You love building way places. Many of you. Cái ông này là ông cái giai đoạn thứ 4 là ông thích xây chùa, có nghĩa là ông thích giúp chùa, thích làm việc chùa vậy sao? Thích làm công quả. They love to come to the temple and build the blessings. That leaves Tex out and John out. Okay? It's natural with them. It's you don't have to tell them. They just like to do it. Không cần phải giảng nghĩa. You don't need to explain to them. They just do it. Okay? And then because they hang around the way places, naturally they look into Buddhist sutras, and then now they enjoy learning about sutras. Rồi từ cái vị thấy, you see a natural progression. You go to the temple, you help out, and then naturally you close all the sutras, and you want to read some, and then you enjoy reading the sutras, and eat more and more and more. Cái vị thấy không? Nó tự động như vậy. Mình vào chùa, mình làm công quả, mình giúp công quả, từ từ mình thích, mình thích đọc kinh, mình thích nghe giảng kinh, thì cái đó là cái phần giai đoạn thứ 3 đó. Mình thích cái giáo lý, cái pháp lý. Okay? You enjoy transcribing the Vajra Sutra. That's number 3. Okay? Number 4. Before you can do samadhi, learn samadhi, you have to learn sutras. Does it make sense to you? Quý vị muốn tu thiền định, quý vị phải tu kinh điển trước. Because sutras provide you with a roadmap to cultivate samadhi. Tại vì quý vị phải biết kinh, quý vị mới thiền được. Yes? Why do you always make life difficult for me? Yes. The Open Sutras actually plant all the seeds for the insights and samadhi for the meditation. It's all there. It doesn't grow until you do the meditation. Then why do you study sutras then after they become enlightened? What for? Why do you study sutras after they become enlightened? Why? Why, Danny? Why do they study sutras after they become enlightened? Do you know? Okay, and what else? The 2 reasons. Can I explain it to you? Can I explain it to you? You see? They can understand it, but they need to have a way to explain it to you. So the sutras help them, provide them the means to explain things to you. Okay? Câu hỏi là tại sao bên Thiền tông người ta nói người ta tu xong người ta sẽ giác ngộ xong người ta đi học kinh. Thầy nói tại sao cứ phá thầy hoài vậy? Có người trả lời giúp thầy bằng tay, nói là cái người mà ta giác ngộ được người ta đã từng nghiên cứu kinh rồi ta mới giác ngộ được. Thầy mới hỏi ngược lại, bây giờ người ta giác ngộ rồi tại sao ta đi học kinh làm cái gì? Thì có 2 lý do. Lý do thứ nhất là tại vì là họ muốn hiểu rộng hơn. Mà phải cần hiểu rộng hơn. Cái hiểu là mới bước đầu thôi. Còn càng ngày phải biết rộng ra, phải cho nó rộng ra, nó mập ra. Ok? Cái lý do thứ nhì
là họ nghiên cứu kinh để họ giảng cho chúng ta nghe. Ok? Tại giác ngộ rồi đó là phải giảng cái giác ngộ cho mình, cho người khác nghe, chứ không phải giác ngộ cho mình đâu. The reason they need, the second reason why they need to study sutras after they become enlightened is that they can share the enlightenment with us. The enlightenment is not meant to be for themselves. They have to teach us to become enlightened. Does it make sense, Danny, now? Why? See, Roberta, is it clear now? After you become enlightened, you have to study more because you need to help people, other people become enlightened too. Explain to them how to become enlightened. That's why after you become enlightened, you explain sutras. Before you become enlightened, you don't explain sutras. You don't explain sutras. Does it make sense, text? Because before you become enlightened, what are you doing explaining the sutras? You don't know what you're talking about. Okay? But you see, these periods are very important. Cái năm cái thời kỳ nó quan trọng dễ sợ lắm quý vị. It shows you the natural progression in your cultivation. Cái này là chỉ quý vị thấy cái giai đoạn mà quý vị cần đi qua để mà tu hành. This pertains to how what we need to do. Okay? What we need to do again? Okay? And takes many lifetimes. Number one, again, is to keep precepts and practice giving. Đầu tiên hết là quý vị phải giữ giới và bố thí. That's the first time period. You have to keep on doing it. If you do it if you perfect that, quý vị làm đủ rồi á, okay? And naturally, what do you want to do? You want to build way places. You want to help way places. Rồi khi mà quý vị làm đủ rồi đó, tự nhiên quý vị muốn xây chùa, muốn giúp chùa, muốn tới chùa làm việc. You want to go to way places and help out and contribute. Naturally, no one has to tell you. Không ai nó cần nói quý vị tự động muốn làm như vậy. Okay? And then at way places, naturally, next phase is that you need to investigate sutras. Học kinh điển. Thích học kinh điển. You love to investigate sutras. Okay? Okay? And then the next phase, after you learn all these principles, naturally, you want to practice samadhi. Sau khi quý vị mà đọc hết kinh điển, bộ những quý vị thích thiền. You love to meditate. Thích thiền thôi. That's all you do. That's all you want to do. Okay? To anyone number 4. Ai tới giai đoạn thứ tư chưa? See, I raise my hand in every single face. It's not fair. But it's true. You enjoy doing all these things. You don't stop. Quý vị thấy không? Làm từ đầu chí cuối, không phải làm xong. You don't say, I'm number 3 now. I don't do number 4 anymore. You guys do it. Number 3 includes 4 and 5. Quý vị nghe rõ không? Cái giai đoạn thứ 3 này á, không đừng nói mình tới tôi là bây giờ tôi là giai đoạn thứ 4 rồi, tôi chỉ ngồi thiền thôi. Ok? Tôi không làm gì nữa. Cái người đó không phải là người tới. Cái người tới giai đoạn thứ 4 rồi, cái đoạn thứ nhì nữa là tự nhiên thích làm 3, thích làm 4, thích làm 5 luôn nè. Tôi đồng thích như vậy. Hiểu chưa? It's a pyramid. Cái này là cái kim tháp tự. Nó lên từ từ đó. Cái ở trên nó có hết tất cả ở dưới. Càng ngày càng cao là phải có cái căn bản ở dưới. You cannot rise, elevate yourself unless you have the foundation from the prior phases. So you keep on building. Mình cứ tiếp tục xây. Okay? Is it clear? All right.
182, tập 182. You cannot believe in the sutras unless you have good roots. Những cái người mà tin vào kinh này là người có thiện căn. Okay. They maintain the precepts and they cultivate blessings. Họ giữ giới, trì giới và họ trồng phước. Those people will believe the Vajra Sutra and accept its principle. Những cái người đó họ tin vào cái kinh Kim Cang này và thọ những cái giáo lý của kinh này. These people are very special. Những cái người này rất là đặc biệt. They have planted good roots for limitless kalpas. Nói cái gì nghe? Tin được cái kinh Kim Cang này và tin vào những cái giáo lý kinh Kim Cang này, mặc dù không hiểu, even though you don't understand, okay? Even though you don't get the Vajra principles, even though you don't understand, but you still have deep faith in the sutra. Okay, that cannot happen unless you have tremendous blessings that you've been planting since limitless kalpas. Cái vị biết không? Những cái người đó mà có tin cái Kim Cang này mà ta đã từng trồng cái phước điền từ vô tận kiếp rồi. What have they done all these limited kalpas? Đã bao nhiêu kiếp họ làm, đã từng làm gì? They have been making offerings too. Họ đã từng cúng dường. They have been respecting the triple jewel and believing in triple jewel. Họ đã từng cung kính và tin tưởng vào Tam Bảo đã vô lượng kiếp, since countless kalpas already. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. If you have such limitless blessings, okay, then you naturally will want to draw near the Vajra Sutra. Những cái người mà có phước điền tự động thích cái kinh Kim Cang này. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, you have no questions, this is where we end. Nếu không thì chúng ta ngừng lại ở đây. Next week we talk about why the Buddha mentioned precepts and the blessings. All right, we do transfer the merit and virtues then. Chúng ta hồi hướng công đức vậy. Please don't take this lightly. Quý vị đừng nghĩ chuyện là Phật nói chuyện hời hợt đâu. It's very difficult to understand the Vajra Sutra. Nói thật với quý vị, cái kinh Kim Cang này rất là khó hiểu. I can't think of many people who understand the Vajra Sutra at all. Tôi thầy không biết là không có bao nhiêu người có thể hiểu nổi kinh Kim Cang này đâu. Okay, and for us to be able to understand, for you to be able to understand the Vajra Sutra, you need to have the element of faith. Quý vị muốn hiểu kinh Kim Cang này phải tin. You have to believe in its principles. Phải tin vào cái giáo lý của nó vậy. That's a requirement. Okay, and as I explained to you in today's lecture, you detach and you follow the teaching. That's how you are able to penetrate the teaching. Nên quý vị phải theo cái phương pháp mà Phật dạy, mới từ từ mới có thể thâm nhập được cái kinh điển này, cái giáo lý này. Because it's one of the most profound sutras. Đây là một cái kinh mà thâm sâu nhất, and that most people don't understand, và đa số những người giảng kinh này không ai hiểu đâu, không ai hiểu cái kinh này nổi, không ai người giảng. I will tell you there are very few people who dare explain this Vajra Sutra. Rất có ít người mà dám giảng kinh Kim Cang này cho quý vị.
Very rare to find people who dare explain Vajra Sutra. They recite Vajra Sutra, yes, but not explain Vajra Sutra. Họ dám tụng kinh thì có, mà giảng kinh thì không có đâu. Okay? Why is that? Tại sao ít người như vậy? Because the Vajra principles is so broad that you can explain it from so many perspectives. Meaning the perspectives of an Arhat, perspective of Pratyeka Buddha, perspective of Bodhisattva. Okay? Thành ra, tại vì cái giáo lý nó sâu sắc quá này, giáo lý Bát Nhã này nó sâu sắc quá này, có thể giảng từ cái phương diện của phàm phu, phương diện người A La Hán, người Bích Chi Phật, người Bồ Tát. Okay? So when you find an explanation like Master Srinivas explanation, là khi mà quý vị mà đọc một cái kinh, cái giảng, cái chú thích của kinh Kim Cang của Ngài Tuyên Hóa rồi, it's done at the Bodhisattva level. Đó là được giảng về cái phương diện của Bồ Tát. Okay? It makes it very difficult to try to explain it again because you're not covering any new grounds. Một khi mà Ngài Bồ Tát giảng kinh rồi, mình giảng kinh là toàn là từ cái phương diện thấp hơn, không cách nào mà hơn được, tại không ai dám giảng nữa. Now very few people would dare explain it anymore. They're not doing anything new, they're not contributing anything new to it. Không ai có cống hiến gì thêm mới hết. Thành ít người muốn giảng. Yeah, because unless you are able to understand the full range, explaining the sutra could be misleading. Okay, thành ra ít người giảng là tại cũng là có cái lời tại người ta ít bị cái sự giảng sai lầm. Okay, all right, let's stop here today.